Hello các em, chúc các em cuối tuần thật là vui vẻ. Ngày hôm nay chị mang đến cho các em một cái chủ đề video đầu tiên chị làm trên kênh Amy DIY. Đó là làm quần áo cho búp bê bằng bong bóng. Chị đã vào siêu thị và mua cho mình rất nhiều bong bóng nha. Có đầy đủ màu sắc ở đây luôn. Bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay làm những bộ trang phục dễ thương cho 5 cô nàng búp bê. Và chị chỉ sử dụng kéo và đôi tay của mình thôi. Bắt đầu nào!
cho búp bê rồi. Riêng các em thì các em thích bộ đồ nào nhất? Hãy bình luận xuống phía dưới video này để chị Ami được biết nha. Hôm nay là Chủ nhật và 5 bạn búp bê này đã có 5 bộ đồ xinh xắn để đi vặt thi rồi đúng không nào? Những bộ đồ này làm vừa nhanh mà lại còn dễ nữa. Nếu các em thích thì hãy làm cho búp bê của mình một bộ nha. Video đến đây là kết thúc rồi. Chúc các em cuối tuần thật là vui vẻ. Còn bây giờ chào tạm biệt, hẹn gặp lại các em. Bye bye.